Kính thưa cô giáo hiệu trưởng, kính thưa các thầy các cô trong trường, thưa các vị đại diện cha mẹ học sinh và các em học sinh yêu quý. Lần đầu tiên tôi được đến thăm trường phổ thông trung học Nguyễn Trịnh Thuật của các em. Thấy nhà trường có nhiều điểm khang trang, thay đổi và có thành tích về giáo dục rất là nổi bật. Tôi rất là mừng. Vào đến cổng trường này có hai điều mà gây ấn tượng sâu sắc cho tôi. Thứ nhất là cái khẩu hiệu chúng em tự hào là học sinh trường phổ thông trung học Nguyễn Trịnh Thuật. Hay là đạo đức là cốt lõi của văn hóa, của giáo dục. Như thế là một điều hết sức quan trọng. Và tôi hy vọng rằng với một cái định hướng tư tưởng như vậy thì trường chúng ta, thầy và trò sẽ tiếp tục gặt hái nhiều thành tựu quan trọng hơn nữa. Hôm qua trường chúng ta đã tham gia cái lễ vinh danh các học sinh được vào trường đại học, mà trường chúng ta có những em học sinh đạt điểm số rất là cao. Đấy là một thành tựu tốt. Xin nồng nhiệt chúc mừng thầy trò trường chúng ta về thành tích đó. Cái buổi nói chuyện hôm nay tuy rất là ngắn ngủi, nhưng mà chắc chắn sẽ có nhiều kỷ niệm sâu sắc và xúc động. Các em có biết ngày hôm nay là ngày gì không? Ngày hôm nay 17 tháng 10, 53 năm về trước nhé. Ta hồi tưởng lại 53 năm về trước chính là kỷ niệm 49 ngày Bác Hồ đi xa. Mà trong tâm linh người Việt Nam đấy, những người đã mất, kỷ niệm 49 ngày mất hoặc 100 ngày mất là những sự kiện rất thiêng liêng. Mà hơn một nửa thế kỷ trước, Bác Hồ đi xa vĩnh biệt chúng ta. Câu thơ của Tố Hữu là đời tuôn nước mắt trời tuôn mưa cơ mà nhất là trên mảnh đất Hưng Yên này. Hưng Yên chính là quê ngoại của Bác Hồ, vùng đất địa linh nhân kiệt. Các em hãy về Khoái Châu nhé, cách chúng ta khoảng 20 cây số thôi. Về Khoái Châu, các em ghi nhớ cái địa danh này này: thôn Vân Nội, xã Hồng Tiến, huyện Khoái Châu, tỉnh Hưng Yên. Đó là cái nôi quê ngoại của Bác Hồ kính yêu. Dù bác sinh ra ở Nam Đàn, ở Kim Liên, Nghệ An, nhưng chính Hưng Yên là ngọn nguồn quê ngoại của bác. Cho nên bác có một tình cảm đặc biệt với Hưng Yên là vì vậy. Bác về Hưng Yên 10 lần tất cả. Và bây giờ trên vùng đất quê ngoại của bác đấy, ở Hưng Yên, đã chuyển câu đối từ Nam Đàn, Nghệ An về để thờ trong cái đền thờ mẹ bác là bà Hoàng Thị Loan. Trong đó có câu như thế này: Hoàng Vân chính khí truyền thiên cổ, trung cự hùng thanh ức vạn niên. Tức là tiếng của người Hoàng Vân, của trung cự đấy còn mãi mãi vang xa. Và cách chúng ta 600 năm, 600 năm tức là từ thế kỷ thứ 15 cơ. Ở Hải Phòng có huyện Vĩnh Bảo, mà Vĩnh Bảo là quê hương của nhà tiên tri vĩ đại Trạng Trình Nguyễn Bỉnh Khiêm. Mà tại sao Trạng Trình lại có thể nhìn xa thẳm những năm về sau này? Em đọc những cái tác phẩm về Trạng Trình, trong đó có Sấm và Ký Trạng Trình, thì từ hồi đó đã báo động là Nguyễn đi rồi Nguyễn lại về. Nguyễn đây chính là nói về Bác Hồ. Nguyễn Tất Thành, Nguyễn Sinh Cung, Nguyễn Sinh Côn. Còn Nguyễn nữa là Nguyễn Ái Quốc, tức là Bác Hồ của chúng ta sau này. Nguyễn đi rồi Nguyễn lại về có nghĩa là cuộc ra đi tìm đường cứu nước của bác cách đây 111 năm. Ở bến cảng Nhà Rồng, Sài Gòn, người thanh niên 21 tuổi Nguyễn Tất Thành đi tìm đường cứu nước. Còn Nguyễn lại về, ý tức là nói Bác Hồ là Nguyễn Ái Quốc sau cuộc hành trình 30 năm
lại trở về Bắc Bó Cao Bằng và trực tiếp lãnh đạo cách mạng Việt Nam. Và chính ở Bắc Bó Cao Bằng ấy, Bác Hồ của chúng ta lúc đó đã 51 tuổi thì bác viết tác phẩm Lịch sử nước ta đây: dân ta phải biết sử ta, cho tường gốc tích nước nhà Việt Nam. Em cố đọc thuộc lòng tác phẩm này nhé, vì trong đó có một lời dự báo kỳ diệu. Bác viết tác phẩm vào cuối năm 1941. Vậy mà bác dự báo là đến 1945 Việt Nam sẽ độc lập. Thì quả nhiên sau đó năm 45 cách mạng tháng 8 nổ ra. Hưng Yên là nơi mà chính quyền cách mạng giành được vào lại sớm nhất. Và đặc biệt nữa, chúng ta thấy là chính Bác Hồ trở thành vị chủ tịch nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa đầu tiên trong thế kỷ 20. Những sự kiện như vậy để nhắc nhở chúng ta tự hào có bác trong cuộc đời mình. Và hôm nay chúng ta dù thời gian rất ngắn ngủi nhưng cũng có cơ hội để nói với nhau một đôi điều về cuộc đời, sự nghiệp của bác, về những người thân yêu trong gia đình bác, và nhất là những lời dạy của bác về thanh niên, thiếu niên, nhi đồng, tức là các em đây, và đặc biệt là tình cảm của bác với phụ nữ nhân ngày phụ nữ Việt Nam. 8 chữ vàng mà bác dành để tôn vinh phụ nữ đấy là anh hùng, bất khuất, trung hậu, đảm đang, giỏi việc nước, đảm việc nhà. Và bây giờ phụ nữ Việt Nam lại đang tiếp tục phát động cái cuộc vận động là tự tin, tự trọng, trung hậu, đảm đang, nhân ái. Thì những điều ấy đấy để nhắc nhở chúng ta có thêm một tình cảm đặc biệt với bác. Và chúng ta hiểu điều ấy bởi vì bản thân bác có một người mẹ lý tưởng là bà Hoàng Thị Loan, suốt đời hy sinh vì gia đình, vì chồng, vì con. Bác Hồ lại có bà nội là cụ Hà Thị Hy, có bà ngoại là cụ Nguyễn Thị Kép, và có người dì ruột em của mẹ là bà Hoàng Thị An. Và đặc biệt bác có người chị gái là Nguyễn Thị Thanh. Mà chị gái bác lại có một cái biệt danh rất đẹp là Nguyễn Thị Bạch Liên. Bạch Liên tức là hoa sen trắng. Và bác đón chị khi chị gái ra thăm, bác đã là chủ tịch nước ấy, thì bác ôm lấy chị mà khóc, và bác lấy tên là Hồng Liên. Hồng Liên tức là hoa sen hồng, để tương xứng với hoa sen trắng là chị gái của mình. Chỉ riêng chi tiết ấy thôi đấy để ta thấy được cái tình cảm trân trọng của bác dành cho phụ nữ như thế nào. Kính thưa tất cả các thầy, các cô và các em, nói đến Bác Hồ năm nay, chúng ta nhớ đến sự kiện là 132 năm ngày sinh của bác. Bác sinh ngày 19 tháng 5 năm 1890 và bác mất vào đúng ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9 năm 1969, cách đây đúng 53 năm. Đặc biệt nữa, năm nay lại kỷ niệm 111 năm ngày bác rời bến cảng Nhà Rồng đi tìm đường cứu nước. Riêng chỗ này, đoàn thanh niên cộng sản mang tên bác là đoàn thanh niên cộng sản Hồ Chí Minh đấy, các em là đoàn viên thanh niên, và cô giáo của trường em là bí thư đoàn, thì càng phải nhớ cái sự kiện bác đi tìm đường cứu nước như thế nào. Cái cuộc đi này vĩ đại lắm, nó tạo ra một bước ngoặt thay đổi số phận của dân tộc Việt Nam từ nô lệ tới tự do. Cái cuộc đi này bác cũng cảm thấy gian truân, phiêu lưu và mạo hiểm, vì lênh đênh góc biển chân trời, đi vòng quanh thế giới, mà trong khi nước nhà đang nô lệ. Đến cái tên Việt Nam lúc đó cũng chưa hề được biết đến, chưa có tên trên bản đồ thế giới. Vậy mà bác ra đi với một quyết tâm rất là mãnh liệt, phải giải phóng dân tộc, cứu dân, cứu nước. Bác cũng rủ một số bạn bè cùng đi để mà hỗ trợ giúp đỡ lẫn nhau trong cái cuộc hành trình gian lao này. Ai cũng đồng ý đi với bác.
ai cũng nhiệt thành ủng hộ bác. Nhưng đến giờ phút chót chỉ có một mình bác bước lên tàu biển thôi. Họ ngợp trước khó khăn sóng gió, không ai có thể đi được. Họ hỏi bác một câu là lấy tiền đâu mà đi, sống bằng cách nào, làm gì để sinh sống được. Thì Nguyễn Tất Thành 21 tuổi giơ hai bàn tay lên mà nói rằng tất cả là ở đây. Câu nói giản dị ấy đã đi vào lịch sử. Tức là cuộc đời bác là cuộc đời lao động, đấu tranh, học tập và tình thương. Riêng các em học sinh, thầy muốn các em là hãy học tấm gương học tập của bác nhé. Bác tự học mà thành tài, tự học mà để trở thành một danh nhân văn hóa. Đời bác gian lao và sóng gió, ta không thể hình dung nổi. Bác phải đi qua 3 địa phương khác nhau trong một khoảng thời gian dài mới tốt nghiệp tiểu học. Đầu tiên là học tiểu học ở thành phố Vinh, rồi vào Huế và đến tận Quy Nhơn, Bình Định thì bác mới học xong bậc cao đẳng tiểu học. Dĩ nhiên thời bấy giờ kiến thức cao đẳng tiểu học đã đủ điều kiện để đi dạy học rồi, tức là nó yêu cầu cao lắm. Vậy mà Bác Hồ của chúng ta, vĩ nhân của dân tộc, của thế giới, đã tự nói một cách khiêm tốn rằng tôi chỉ có bằng tốt nghiệp tiểu học thôi, tôi không có điều kiện học hành như các bạn, nhưng kiến thức mà tôi thu nhận được ở trong cuộc đời, trong thực tiễn, đấy là kiến thức đáng tin cậy nhất của tôi. Cái câu nói này là Bác nói trước các giáo sư, các sinh viên nổi tiếng ở thủ đô Jakarta, Indonesia khi Bác sang thăm năm 1959. Và người ta tặng Bác bằng tiến sĩ danh dự luật học và mời Bác phát biểu trước giới trí thức nước bạn. Thì Bác đã nói như vậy: chỉ những kiến thức thu hoạch được trong cuộc đời, trong thực tiễn, trong cuộc sống ấy, mới đem lại cho tôi độ tin cậy nhất. Cho nên riêng các thầy các cô dạy văn học, lịch sử, giáo dục công dân, địa lý này, ngoại ngữ này, vân vân, hay là các môn nghệ thuật này, mà Bác gọi chung là các môn học về tinh thần, Bác dặn chúng ta là phải đặc biệt chú ý các môn học về tinh thần ở trong nhà trường. Trong đó có môn lịch sử, để dân ta phải biết sử ta, cho tường gốc tích nước nhà Việt Nam. Tôi được cô giáo hiệu trưởng cho biết là nhà trường vẫn tổ chức cho các em về thăm quê hương của thủ lĩnh khởi nghĩa Bãi Sậy, người anh hùng Nguyễn Thiện Thuật. Đấy là một dấu ấn về truyền thống địa linh nhân kiệt của Hưng Yên. Thì mong em sẽ học tập từ truyền thống để phát huy trong hiện tại ngày nay. Bây giờ tôi kể để tất cả các thầy, các cô và các anh nghe cái sự kiện Bác đi tìm đường cứu nước. 30 năm ở nước ngoài, từ 1911 đến 1941 là tròn 30 năm. Bác có mặt ở châu Á, châu Âu, châu Phi, châu Mỹ, một phần lớn của thế giới. Và dấu chân của Bác đã đặt trên 30 nước và vùng lãnh thổ khác nhau. Thì trong thế kỷ 20 không có một vĩ nhân nào có một cuộc đi kỳ diệu đến như vậy. Bác làm đủ mọi nghề để kiếm sống, từ bồi bàn trong khách sạn, từ trồng hoa, trồng cây ở các thủ đô. Bác làm cả phụ bếp, bác làm cả nghề chụp ảnh, tráng phim, sửa ảnh, vẽ sơn mài đồ cổ. Những năm tháng khó khăn, bác còn phải khâu vá thuê để sống và nuôi các đồng chí của mình. Sau đó tự học để có một vốn liếng kiến thức đầy đủ, nhất là ngoại ngữ, thì bác đã viết báo bằng tiếng Pháp, tiếng Anh, tiếng Nga trước, rồi mới viết báo tiếng Việt.
chỉ riêng học ngoại ngữ của bác thôi đã là một tấm gương cho thanh niên noi theo. Bác dạy chúng ta là không có việc gì khó, chỉ sợ lòng không bền, đào núi và lấp biển, quyết chí ắt làm nên. Đấy là 4 câu thơ bác tặng cho thanh niên xung phong thời kháng chiến chống Pháp, và bây giờ trở thành danh ngôn Hồ Chí Minh về thanh niên. Hàng ngày em coi đây chính là lời căn dặn của bác, chỉ dẫn của bác để vượt khó khăn và thành đạt. Nếu như Lenin dạy thanh niên là học, học nữa, học mãi, thì bác dạy thanh niên Việt Nam chúng ta những gì? Bác nói là đường đời là một chiếc thang không có nấc chót, học tập là một quyển vở không có trang cuối cùng. Hãy học bác cái tấm gương đó. Khi bác mất, chúng ta còn tìm thấy dưới gối nằm của bác một cuốn từ điển Việt Nam Tây Ban Nha, cả cuốn sổ tay bác ghi từng từ mới, cả cái màu bút chì xanh đỏ bác đánh dấu từng trang sách. Cả đời bác học đến như vậy, học để trở thành một người có sự nghiệp mà vì dân vì nước mà chiến đấu. Đời bác đấy sống 79 tuổi, 79 mùa xuân, mà bác mang tới 180 cái tên khác nhau. Riêng điều này đã là huyền thoại. Chúng ta có thể quên đi một số tên, nếu cần thì tra cứu trong sách vở, nhưng không ai có thể quên được một cái tên kỳ diệu, đó là Hồ Chí Minh. Hay chúng ta gọi bác triều mến là bác Hồ. Các em hãy nhớ lại những năm tháng tuổi thơ khi còn là học sinh tiểu học. Các em có nghe cái bài hát là Ai yêu bác Hồ Chí Minh hơn các em nhi đồng. Người cho em tất cả là bác Hồ Chí Minh. Ấy, chỉ cần nhớ như vậy thôi để các em nuôi dưỡng mãi tình yêu của chúng ta với bác ở trong trái tim của mình. Con người vĩ đại ấy bây giờ được cả thế giới tôn vinh. Năm nay khi mà trường chúng ta mới kỷ niệm 46 năm, sắp tới là tròn nửa thế kỷ thành lập trường Nguyễn Thiện Thuật, thì năm nay lại tròn 35 năm ngày thế giới tôn vinh bác là anh hùng giải phóng dân tộc và danh nhân văn hóa thế giới. Riêng điều này là một niềm tự hào lớn của Việt Nam với trước mặt bạn bè quốc tế vì có bác Hồ. Đặc biệt nữa, chúng ta cũng nên biết một đôi điều xung quanh cuộc đời của bác nhé. Bố mẹ bác sinh được 4 người con, bác là thứ 3. Trên bác là chị gái bà Nguyễn Thị Thanh, anh trai bác là Nguyễn Sinh Khiêm, rồi lớn lên là Nguyễn Tất Đạt. Bác là thứ 3 là Nguyễn Sinh Côn, Nguyễn Sinh Cung, rồi Nguyễn Tất Thành, rồi đi tìm đường cứu nước là Nguyễn Ái Quốc, về nước lại là Nguyễn Ái Dân và Hồ Chí Minh. Bác gắn tên đến 180 cái tên tất cả. Riêng đây đã là một huyền thoại em cần nghiên cứu. Bác còn có một người em nhỏ nữa, em út đấy, tên là Nguyễn Sinh Nhuận. Vì đẻ thêm ở Huế đặt tên khai sinh là Nguyễn Sinh Nhuận. Nhưng khi mẹ đẻ em bé không có một giọt sữa nào. Ngay cả khi bác lọt lòng mẹ, bác cũng không được thừa hưởng sữa mẹ đâu. Sữa mẹ của bà Hoàng Thị Loan ấy chỉ có cho anh trai và chị gái thôi. Đến khi sinh ra bác và sinh ra em bé, bà Loan kiệt sức không còn sữa nữa. Chính bà ngoại Nguyễn Thị Kép đấy đã nuôi nấng bác từ lúc lọt lòng, mớm cơm mớm cháo nuôi bác. Và bây giờ bác Hồ 10 tuổi thơ lại bế em sang hàng xóm để xin cho em được bú nhờ, vì mẹ không có sữa. Gia đình bác, bố mẹ sinh được 4 người con thì bác và em nhỏ là thế. Trong gia đình bác ấy, chỉ có bác là thọ hơn cả. Bác còn được 79 tuổi, chứ mọi người thân yêu mất sớm lắm. Mẹ bác bà Hoàng Thị Loan thọ có 33 tuổi thôi, mà lại mất trong dịp Tết
22 tháng Chạp, 23 Tết đấy là bác bế em nhỏ theo đoàn tùy tùng tang lễ đấy, đưa mẹ lên núi ở Huế để chôn cất, mà có 10 tuổi đầu. Thế mà bác kể lại cái chuyện là khi mà chôn cất mẹ xong ấy, năm hết Tết đến, hai anh em côi cút ôm lấy nhau mà khóc. Bác kể cho chúng ta nghe là bác dỗ em mà em không nín, khóc cả đêm vì khát sữa nhớ mẹ, nên bác tủi thân khóc theo em. Khi bác đi mua thuốc về cho mẹ, đi xin cơm xin cháo nuôi em, thì ở nhà mẹ đã chết rồi. Mẹ chết lạnh bên khung cửa. Bác đau đớn ôm lấy em nhỏ mà khóc gọi mẹ, đổ cả cái ly cơm xuống đất. Mà đau đớn nhất đấy, em nhỏ của bác có biết đâu là mẹ mất, vẫn cứ bò trên ngực mẹ để tìm sữa cơ. Bác kể tí bác khóc. Đấy là bà Loan. Bà nội của bác là cụ Hà Thị Hy, một người phụ nữ đẹp nổi tiếng xứ Nghệ An, mà tài hoa bạc mệnh. Bà chỉ thọ có 32 tuổi. Anh trai bác ông Cả Khiêm được 62 tuổi, mất năm 1950. Chị gái bác là bà Nguyễn Thị Thanh ấy, mất vào năm Điện Biên Phủ năm 1954, họ có 70 tuổi. Chỉ có bác là còn được 79 tuổi. Bố bác là cụ phó bà Nguyễn Sinh Sắc, Nguyễn Sinh Huy đấy, từ bỏ hết mũ áo triều đình nhà quan, về sống ẩn dật với dân làng, dạy học, làm thuốc chữa bệnh cho dân, dân coi là ân nhân. Nhưng mà cụ phiêu bạt tít vào tận Cao Lãnh, Đồng Tháp, chưa một lần bác đến ở miền Nam Bộ. Nếu như sau này lớn lên đi công tác ấy, em có dịp vào Cao Lãnh, Đồng Tháp thì đến viếng khu tưởng niệm cụ Nguyễn Sinh Sắc, người cha vĩ đại của dân tộc, đã sinh cho Tổ quốc một người con vĩ đại là bác. Cũng như về quê bác, đến viếng mộ bà Hoàng Thị Loan để ghi nhớ công ơn của người mẹ Việt Nam vĩ đại, đã sinh thành cho Tổ quốc một người con vĩ đại là Bác Hồ. Bố bác chỉ thọ có 67 tuổi. Cụ lại mất vào năm 1929. Lúc bấy giờ bác đã 39 tuổi. Bác đã ở Trung Quốc, ở Hương Cảng, Hồng Kông để chuẩn bị thành lập Đảng ta vào năm 1930. Và cũng chính năm bố mất là năm mà Bác Hồ của chúng ta phải chịu án tử hình. Thực dân Pháp cấu kết với bọn sai trong nước ấy, đã ra bản án tử hình Nguyễn Ái Quốc. Trên đời bác ấy có cả án tử hình, có cả vào tù ra tội, có cả chết đi sống lại, mà tất cả cái cuộc hành trình ấy chỉ vì dân vì nước mà thôi. Chính nhờ luật sư Lujabai ở Hương Cảng, Hồng Kông cứu bác mà bác có tự do, thoát chết năm 30-31 đấy. Đến năm 42-43, khi mà cách mạng tháng 8 sắp nổ ra rồi, trên đường sang Trung Quốc, bác lại bị lính của Tưởng Giới Thạch bắt giam. Nó đầy đọa bác khắp 30 nhà tù 14 tháng liền. Và trong hoàn cảnh cơ cực đó, người tù Nguyễn Ái Quốc đấy đã viết nên một tác phẩm vĩ đại, đó là Nhật ký trong tù, mà bác viết bằng chữ Hán, 133 bài thơ. Đến khi 70 tuổi, bác mới cho phép dịch ra tiếng Việt. Và đọc tập thơ đó, ta thấy được cả một cuộc đời, một sự nghiệp, một nghị lực phi thường, vượt lên hoàn cảnh để trở thành một con người cách mạng. Các em, nhất là các em lớp 12 sắp sửa ra trường, đó là một bước ngoặt trưởng thành trong cuộc đời các em. Hãy đọc lại cái bài thơ Nghe Tiếng Giã Gạo nhé, ở trong tập thơ này để mà học nghị lực của bác. Gạo đem vào giã bao đau đớn, gạo giã xong rồi trắng tựa bông. Sống ở trên đời người cũng vậy, gian nan rèn luyện ắt thành công. Đấy là cả một tổng kết lớn về đạo đức, mà trường chúng ta lại đặc biệt nhấn mạnh đạo đức là cốt lõi của văn hóa, của giáo dục.
Bác nói là ngủ thì ai cũng như lương thiện, tỉnh dậy phân ra kẻ giữ hiền. Hiền giữ phải đâu là tính sẵn, phần nhiều do giáo dục mà nên. Chứ giáo dục cực kỳ quan trọng. Trường chúng ta có một cái điểm, một cái đặc điểm rất là đáng phải ghi nhớ này. Em có biết là rất nhiều thầy cô giáo của trường ta đang dạy các em vốn là học sinh cũ của trường này. Và bản thân cô giáo hiệu trưởng, thạc sĩ văn chương, cô Phạm Thu Hương ấy, cũng vốn là học sinh của trường này. Bây giờ là người đứng đầu hội đồng sư phạm của nhà trường, vừa là hiệu trưởng, vừa là bí thư chi bộ, sẽ dạy dỗ các em nên người cùng với tập thể các nhà sư phạm ở đây. Thì đấy là hình ảnh học Bác. Tôi được biết là trường chúng ta có cả một tổ giáo viên về giáo dục thể chất và quốc phòng, tới 7 thầy cô giáo, trong đó có cả các cô giáo nữa. Đây có lẽ là những thầy cô giáo hạnh phúc nhất đấy. Bởi vì Bác Hồ của chúng ta cũng là nhà giáo. Bác dạy ở trường dục Thanh Phan Thiết, mà bác lại dạy môn thể dục. Cho nên ai là giáo viên dạy thể dục đây chính là có thể tự hào là bạn đồng nghiệp trực tiếp của bác. Có một người thầy vĩ đại là bác, và chúng ta nguyện là người đồng nghiệp nhỏ, học trò nhỏ của bác để hết lòng thương yêu học sinh. Cái câu chuyện về bác gắn với cả thầy và trò chính là như vậy. Cách đây đúng 32 năm, 32 năm em nhớ là năm 1990. 1990 là lúc chúng ta kỷ niệm 100 năm ngày sinh của bác. Và chúng ta tổ chức một hội thảo lớn tại Hà Nội. Đảng và nhà nước mời rất nhiều trí thức, học giả các nước đến Hà Nội để chia sẻ chúng ta những tình cảm, những xúc cảm về Bác Hồ. Trong số khách mời nước ngoài đến Hà Nội lúc bấy giờ có một nhân vật đặc biệt là phụ nữ, mà là trình độ rất cao, bà Josephine Stenson. Bà ấy là giáo sư sử học của nước Mỹ, dạy ở một trường đại học danh tiếng của nước Mỹ, đến Hà Nội dự hội thảo với chúng ta. Bà đọc một bài tham luận về bác mà không ai cầm nổi nước mắt, xúc động. Bà nói là tôi đến Việt Nam vì rất yêu mến Việt Nam và đặc biệt yêu mến Bác Hồ. Tôi chỉ thuộc lớp con cháu của người thôi, tức là như chúng ta thôi, nhưng tôi rất yêu người. Còn nếu như cuộc đời cho tôi may mắn được làm người cùng thời với người thì nhất định tôi sẽ theo đuổi người bằng được. Phụ nữ nhé, nói một câu nói rất chân thành như vậy. Tôi yêu người thiết tha bằng cả cuộc đời mình. Tôi yêu người không chỉ bằng trí tuệ của một nhà khoa học, mà còn yêu người bằng cả trái tim của một người phụ nữ, của người con gái. Thì đây là một tiếng nói an ủi chúng ta rất nhiều khi biết rằng Bác Hồ có được một cái ảnh hưởng rất lớn trong bạn bè quốc tế. Bao nhiêu người yêu bác, bác hy sinh hết cho dân tộc thôi, bác hy sinh hết, bác hy sinh cả cuộc sống riêng tư nữa. Chính cái bà giáo sư sử học này, bà ấy còn nói là tôi vào nhà sàn thăm bác, tôi muốn tìm xem bác có của cải riêng tư gì không, thì tôi phải khóc mà nói rằng người không một chút riêng tư, không gia đình, không nhà cửa, không tài sản, không vợ con, chỉ có một trái tim, một khối óc dành tất cả cho dân cho nước. Bà ấy tả là cái bàn làm việc của vĩ nhân mà thô sơ làm chiếc bàn mộc, trên bàn còn có ống bơ sữa bò để cắm bút bi bút chì làm việc. Cái tấm gương của bác là tấm gương suốt đời tiết kiệm đến mức khắc khổ để nêu gương cho dân chúng ta. Bác nói là một tấm gương sống còn quý hơn hàng trăm bài diễn văn. Bà ấy tả tiếp cái giường bác nằm, giường lãnh tụ, giường vĩ nhân, mà có ngờ đâu chỉ là một chiếc giường cá nhân bé nhỏ, chăn đơn gối chiếc. Ta vào thăm nhà bác, ta thấy cái chiếu mộc, không phải chiếu hoa đâu, chiếu mộc, không phải chăn đệm sang trọng như thời nay đâu. Trên chiếc giường đó
chỉ có 2 cái quạt. Một chiếc quạt mo cau của Nghệ An biếu bác khi bác về thăm quê. Năm nay là kỷ niệm 65 năm bác về thăm quê lần đầu tiên. Và một chiếc quạt lá cọ của tỉnh ủy Phú Thọ biếu bác để bác nhớ về kỷ niệm thời kháng chiến, có thế thôi. Bà đứng lặng hồi lâu bên chiếc giường của bác, bà khóc. Bà nói là tôi biết rằng cả cuộc đời của người chưa bao giờ người được biết đến hơi ấm của phụ nữ. Tức là rất cô đơn, không có cuộc sống riêng, hy sinh hết cho dân cho nước. Càng như vậy càng thấy sự vĩ đại và cao thượng của Hồ Chí Minh mà chúng ta gọi là Bác Hồ, để suốt đời học tập noi gương bác. Bây giờ riêng với thanh niên, năm nay các em biết là có một sự kiện chính trị đặc biệt là năm Đại hội Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh cuối năm nay sẽ khai mạc trọng thể tại Hà Nội. Đại hội của tuổi trẻ, đại hội của thanh niên giàu sức sống. Em hãy nhớ lời của bác nhé. Một năm khởi đầu từ mùa xuân, một đời khởi đầu từ tuổi trẻ. Tuổi trẻ là niềm tin, là hy vọng của cả dân tộc, của cả xã hội. Khi bác đi tìm đường cứu nước đấy, việc đầu tiên bác làm là thức tỉnh thanh niên. Vì thanh niên trong hoàn cảnh nô lệ đang lầm đường lạc hướng, quên mất tình cảnh đất nước đau khổ, ăn chơi trụy lạc. Bác nói thế này này: hỡi Đông Dương đáng thương ngài. Đông Dương là cả Việt Nam, cả Lào và Campuchia. Hỡi Đông Dương đáng thương ngài, ngươi sẽ chết mất với đám thanh niên già cỗi của ngươi. Bác thức tỉnh thanh niên phải có lòng tự trọng, yêu tổ quốc, yêu độc lập của quốc gia mình, thì đừng bao giờ quên cái nhục mất nước, phải chiến đấu hy sinh vì tổ quốc. Cái thức tỉnh này rất quan trọng, để rồi sau này khi bác đã là chủ tịch nước, chủ tịch đảng ấy, bác lại dạy thanh niên thế này em. Bác nói là tuổi trẻ chỉ có một điều ham muốn ấy, say mê. Tuổi trẻ chỉ có một điều ham học, ham làm, ham tiến bộ. Tuổi trẻ chớ có ham làm quan to. Tuổi trẻ phải tránh xa như tránh lửa 3 điều nguy hiểm: tiền bạc, danh vọng, địa vị, quyền lực. Những cái đó rất dễ làm hư hỏng con người. Thì bây giờ ta mới càng thấm thía những lời dạy của bác khi nhìn vào thực tại xã hội chúng ta bao nhiêu điều đáng lo ngại, mà cũng chỉ vì không vượt qua được cái chủ nghĩa cá nhân, tính tham, lòng tham thôi. Bác Hồ của chúng ta có những lời nói rất cảm động với đồng bào. Đồng bào chúc thọ sinh nhật bác năm 1946, lúc bác 56 tuổi. Bác khiêm tốn nói thế này nhỉ: tôi năm nay mới 56 tuổi thôi, chưa đến cái tuổi để đồng bào chúc thọ đâu. Nhưng vì có một số nhà báo nói ra, đồng bào biết, làm bận tâm đến đồng bào. Tôi rất cảm động khi đồng bào cho tôi nhiều hoa, nhiều bánh, nhiều quà. Tôi biết lấy gì để đền đáp. Tôi chỉ một lòng một dạ vì đồng bào, phục vụ như một người lính ra mặt trận. Còn nếu đồng bào cho tôi thôi, tức là nghỉ đấy, tôi sẵn sàng lui. Tôi chỉ là một ngôi nhà nhỏ bên bờ suối, sớm ngày vui chơi với các cháu nhỏ và bạn già. Tuyệt đối tôi không màng danh lợi. Cả đời tôi nguyện ở ngoài vòng danh lợi. Bác nói thế nào bác làm đúng như vậy. Chứ học bác, học lời nói đi đôi với việc làm. Học sự trong sáng mẫu mực, hết lòng vì dân vì nước. Cái công thức đạo đức của bác là cần kiệm liêm chính để chí công vô tư, đứng ngoài vòng danh lợi, không có tính tham và lòng tham. Và bác kết luận cái bức thư cảm ơn đồng bào bằng một câu nói rất cảm động là: từ trước đến giờ tôi đã là người của đồng bào, chỉ từ giờ về sau và mãi mãi tôi vẫn thuộc về đồng bào. Đấy là lời thề, lời hứa, tâm nguyện của bác suốt đời gắn bó với dân.
đến phút cuối cùng nằm trên giường bệnh. Mà thời bác mất ấy là thời kỳ đê vỡ rất nhiều, lũ lụt liên miên. Trung ương Đảng ta rất lo cho bác, mời bác rời Hà Nội, đưa bác về vùng đá trông ở Sơn Tây Ba Vì, cách Hà Nội 60 cây để bác dưỡng bệnh. Bác khóc đấy các em. Bác bảo bác không đi đâu cả, bác không thể bỏ dân mà đi được. Đưa bác đi, các chú chỉ đưa được một mình bác thôi, còn dân các chú tính sao? Dân mới là quan trọng. Chứ bác ở lại với dân, chia sẻ ngọt bùi với dân, không thể đi xa được. Bác có một người học trò xuất sắc cả đời ở bên cạnh bác, mà người đó rất là quan tâm đến sự nghiệp giáo dục của chúng ta, đó là Thủ tướng Phạm Văn Đồng. Ông là một nhà văn hóa lớn, một nhà giáo dục lỗi lạc. Thủ tướng ở với bác suốt đời, ăn chung với bác một mâm cơm trong suốt cả cuộc đời. Bác đặt tên cho bác là Hiền, bác đặt tên cho thủ tướng là Lành, Hiền Lành. Hàng ngày có hai người tên là Hiền và Lành ăn chung với nhau, lấy tiền lương mà thanh toán, không lấy một xu nào của Đảng cả. Đấy, bác và thủ tướng như vậy. Thì bác dặn riêng thủ tướng là những ngày lũ lụt như thế này, chú đừng đi xa, ở lại đây để nếu có việc gì thay bác mà giải quyết. Suốt đời lo cho dân. Cho nên các em có để ý là khi bác mất ấy, trên ngực áo của bác trống không, không có một tấm huân chương nào. Huân chương sao vàng là cao nhất tặng bác từ chối. Bác khiêm tốn nói là bác chưa xứng đáng để nhận huân chương. Miền Nam chưa giải phóng, đồng bào còn đau khổ, tức là bác chưa làm tròn nhiệm vụ. Bác xin đề nghị hoãn lại, đợi giải phóng miền Nam đã, gắn huân chương cho bác cũng chưa buồn. Thế rồi bác đi không kịp, trên ngực áo không một tấm huân chương, càng thế càng vĩ đại. Hơn nữa, cả ngực áo của bác lại ướt. Đó là nước mắt của 6 bác sĩ thay nhau hồi sức cấp cứu cho bác, mà tim bác không đập lại. Đau đớn quá, chỉ muốn mong có một phép mầu nhiệm được chết thay cho bác, mà không có, thì nhỏ nước mắt trên ngực bác. Hai bên gối nằm của bác cũng ướt, đó là nước mắt của bác. Khi mà bác nói với chúng ta những giây phút cuối cùng trước khi vĩnh biệt cuộc đời, cái ngày mùng 2 tháng 9 năm 69 ấy, 53 năm về trước, ngày bác vĩnh biệt chúng ta đấy, bác không nói một câu nào nữa, chỉ nhìn chúng ta mà khóc thôi, mà nhỏ nước mắt trên gối. Bởi vì cổ họng của bác nó đã giãn hết. Giáo sư hàng đầu ngành tai mũi họng Việt Nam là giáo sư Trần Hữu Tước, thường xuyên được Trung ương gọi về để hàn các mạch máu trong cổ bác, nó đã vỡ ra chảy máu. Bác không ăn uống được gì, không nói được, chỉ nhìn chúng ta mà khóc thôi. Thế hệ ông bà, cha mẹ các em, những người mà bây giờ còn giữ cái mảnh băng tang nửa đen nửa đỏ trở trên ngực đi, thì mới thấy hết được cái nỗi đau đớn này. Còn các em hãy qua các tài liệu nghiên cứu, qua phim ảnh, qua các hồi ký, hồi ức để mà hình dung ra người bác kính yêu vĩ đại của chúng ta thôi. Trước đây Hưng Yên với Hải Dương là một tỉnh gọi là tỉnh Hải Hưng. Các em biết là trên mảnh đất Hưng Yên và Hải Dương này có rất nhiều nhân vật nổi tiếng không? Trong đó có một em bé mà lúc bác mất có 10 tuổi thôi, được gọi là thần đồng thơ ca. Là ai nào? Chính là nhà văn Trần Đăng Khoa, bây giờ đã trên 65 tuổi rồi. Anh ấy là phó chủ tịch Hội Nhà văn Việt Nam, thì lúc bác mất có 10 tuổi. Và Trần Đăng Khoa chính là tác giả đầu tiên có bài thơ khóc bác đấy. Lúc đó em nằm trên giường bệnh, bị bệnh thiên đầu thống mà phải mổ ngay, không dám mù mắt. Mà khi nghe tin bác mất trên đài phát thanh này, giọng người phát thanh viên đẫm nước mắt ấy, thì em bé xé cả cái mảnh băng tang bịt mắt này và viết ngay bài thơ khóc bác trên giường bệnh.
ngày mùng 4 tháng 9 năm 69 đã có thơ Trần Đăng Khoa trên báo Đảng. Còn đến ngày mùng 6 tháng 9 bắt đầu mở đầu lễ viếng Bác suốt ngày đêm đấy, thì mới có thơ của Tố Hữu, bài Bác ơi. Bây giờ ta nhớ lại cái bài thơ đó nhé, để ta tự hào về tuổi thơ của chúng ta. Trước đây đã có một người bạn như thế nhé: cháu buốt ở nơi tim này, nơi đeo tang suốt đêm ngày Bác ơi. Một mắt cháu đã mờ rồi, cháu ngồi cháu khóc đất trời đổ mưa. Bác ơi, cháu chẳng bao giờ còn mong gặp bác, cháu chờ đã lâu. Bác cho chúng cháu mai sau núi sông bất khuất đẹp giàu sáng tươi. Cháu thề phấn đấu suốt đời nên người bác dặn như lời bác mong. Tâm trạng nỗi niềm của em bé 10 tuổi bây giờ nhắc lại cũng chính là tâm nguyện của chúng ta. Thế hệ thanh niên thời đại Hồ Chí Minh sẽ nguyện sống mãi mãi xứng đáng với Bác Hồ kính yêu. Đấy là điều mà tuổi thanh niên cần ghi nhớ. Bây giờ nhân ngày Phụ nữ Việt Nam sắp tới ngày 20 tháng 10 mà trường chúng ta, cô giáo hiệu trưởng cũng như rất nhiều các cô giáo khác sẽ là những người mà nhận cái niềm vui của ngày Phụ nữ. Các em học sinh gái cũng vậy. Nhân đây tôi xin chúc mừng cô giáo hiệu trưởng, chúc các cô giáo của trường ta và chúc tất cả các em học sinh gái của trường nhân ngày Phụ nữ Việt Nam thật sự xứng đáng với những chữ vàng lịch sử anh hùng bất khuất trung hậu đảm đang. Để nói về ngày Phụ nữ Việt Nam mà các em nhớ là ngày Phụ nữ không chỉ có ngày 20 tháng 10 đâu nhé. Các em học sinh nam, các bạn nam này, rồi các thầy giáo nhớ là phụ nữ có rất nhiều ngày kỷ niệm thiêng liêng. Đầu năm là có ngày tình yêu 14 tháng 2, cái Valentine ấy. Rồi đến mùng 8 tháng 3 là ngày Phụ nữ quốc tế. Và riêng Việt Nam là 20 tháng 10. Những ngày đó phải dành tình cảm tốt đẹp nhất, thương yêu nhất dành cho giới nữ, một nửa của thế giới cơ mà. Ta nhớ là đại văn hào Nga Maxim Gorky đấy, ông nói là không có mặt trời thì hoa không nở, không có người mẹ, người phụ nữ đấy thì đến anh hùng, vĩ nhân, nhà thơ, hiệp sĩ cũng đều không có. Tất cả bắt đầu từ người mẹ. Mà Việt Nam chiến tranh như thế, trên mẹ Việt Nam đã trở thành mẹ huyền thoại. Cho nên tại sao bác rất chú trọng tôn vinh phụ nữ? Tại sao ngày mùng 2 tháng 9 năm 45 ở quảng trường Ba Đình lịch sử bác đọc tuyên ngôn độc lập xong thì đến cái tiết mục là kéo cờ đỏ sao vàng trong bầu trời Hà Nội mùa thu đó, một cái sự kiện vĩ đại. Bác không chọn nam giới mà chọn phụ nữ. Bác chọn hai phụ nữ trực tiếp kéo cờ trước quảng trường Ba Đình. Nào các em gái, các em có biết là hai người phụ nữ đó tên là gì không? Một là phụ nữ trí thức, hai là một phụ nữ du kích ở Cao Bằng, dân tộc Tây. Bác chọn một phụ nữ trí thức Hà Nội là con một giáo sư nổi tiếng, mà tên tuổi giáo sư đó bây giờ là tên trường của một tỉnh Hưng Yên, giáo sư Dương Quảng Hàm, trường Dương Quảng Hàm. Và ở Hà Nội có đường phố Dương Quảng Hàm. Thì cái bà Dương Thị Thoa đấy, con gái của giáo sư Dương Quảng Hàm, bà có bí danh là Lê Thi, bà được Bác Hồ trực tiếp chọn để kéo cờ. Người phụ nữ thứ hai là một người phụ nữ dân tộc Tây ở Cao Bằng. Cao Bằng là có Bác Bó, đầu nguồn cách mạng. Đó là một người dân tộc Tây tên là Bế Thị Loan. Sau này bà Bế Thị Loan trở thành phu nhân của Đại tướng Hoàng Văn Thái, trên đổi tên là Nguyễn Thị Loan. Thì hai người phụ nữ kéo cờ đó, bà Lê Thi đã vừa mới mất trong bối cảnh dịch Covid vừa rồi, còn lại một người thôi. Cái điều quan trọng là tại sao lại chọn phụ nữ kéo cờ? Như thế ta mới hiểu được sự tinh tế, sâu sắc của tâm hồn Hồ Chí Minh. Bác nghĩ ngay đến Hai Bà Trưng. Bác nghĩ ngay đến Hai Bà Trưng.
Hai Bà Trưng cất cờ khởi nghĩa giành độc lập cho nước Đại Việt đầu công nguyên 40-43 thế kỷ đầu công nguyên. Thì bây giờ nước Việt Nam hiện đại này ra đời dành vinh quang đó cho phụ nữ, chứ chọn phụ nữ kéo cờ chứ không chọn nam giới. Còn trên mảnh đất Hưng Yên này 10 lần Bác về thăm, Bác làm thủy lợi, tát nước, chống hạn, làm đê với nông dân. Và có người anh hùng lao động là Phạm Thị Vách. Ta có nhớ tên tuổi không ạ? Phạm Thị Vách là anh hùng lao động cái thời kỳ công trình thủy lợi Bắc Hưng Hải đấy, là người có vinh dự gặp Bác, được Bác động viên khen thưởng. Đặc biệt nữa, ở Hưng Yên có một đội du kích tên là Hoàng Ngân và có rất nhiều chiến công. Cái lần Bác về Hưng Yên ấy thì có Đại tướng Võ Nguyên Giáp cùng đi với Bác. Đại tướng giới thiệu cho Bác về thành tích đội du kích Hoàng Ngân, và Đại tướng mời một đại biểu nữ của đội du kích lên chào Bác và nói chuyện cho Bác nghe, kể thành tích đánh giặc cho Bác. Phụ nữ chúng ta làm được rất nhiều việc tốt, nhưng mà nói năng thì lại rất là rụt rè, khiêm tốn quá, thành ra rụt rè, chứ đùn đẩy nhau mãi. Cuối cùng mới có một chị phụ nữ lên báo cáo với Bác, mà lên run quá, xúc động quá. Ai lại có một câu là cháu xin kính chào các vị lãnh tụ. Bác cười, bác bảo sao gọi bác là lãnh tụ? Bảo thưa bác, cháu run quá. Bác bảo cứ bình tĩnh mà nói, làm được gì nói như vậy bác nghe, không có gì mà run cả. Thế là nói được dăm ba câu, xong lại xin rút lui. Và trước khi rút lui, cháu xin kính chào các vị lãnh tụ. Tất cả mọi người đều cười, bác cũng cười. Bác giải thích hay lắm các em nhé. Các em sẽ được các thầy các cô dạy văn chữa cho về từ ngữ, dùng từ phải thật chính xác nhé. Đấy là hình mẫu của Bác Hồ đấy. Bác nói thế này này: Pháp nó thua nó mới rút lui, các cháu là thắng ra lại rút lui. Chứ cháu phải nói là trước khi dừng lời, chứ không phải trước khi rút lui. Bác chữa lỗi cho chúng ta như thế đấy kìa. Chứ có thể nói là học Bác bao nhiêu điều quan trọng. Còn tình cảm của Bác với phụ nữ đấy thì không gì cảm động bằng những lần Bác về thăm địa phương, bao giờ cũng ân cần hỏi xem sự tiến bộ trưởng thành của phụ nữ. Bác nói là không giải phóng phụ nữ, không bình đẳng nam nữ thì chỉ có một nửa chủ nghĩa xã hội thôi. Mà Bác không có vợ có con mà sao Bác thương phụ nữ như vậy? Bác nói là đến đâu Bác cũng hỏi ở đây các chú có còn đánh vợ nữa không, đánh con nữa không. Nhất là Bác về Thái Bình, Bác phê bình cán bộ nam uống rượu say, toàn đánh vợ đánh con thôi. Bác nói là đánh vợ đánh con là dã man lắm, là kém văn hóa đạo đức, phải bỏ ngay đi. Và Bác kể ra một số tỉnh có cái hiện tượng là phụ nữ hay bị đánh đập, thì chúng ta thấy là tình cảm chăm sóc của Bác rất là thân thiết và cảm động. Động viên phụ nữ bằng một cái tổng kết 8 chữ vàng: anh hùng bất khuất, trung hậu đảm đang, chính là tôn vinh giá trị phụ nữ Việt Nam, truyền thống phụ nữ Việt Nam xứng đáng là con cháu của bà Trưng, bà Triệu, để thêu dệt nên non sông gấm vóc này một tay là nhờ phụ nữ. Thế nên giỏi việc nước, đảm việc nhà chính là như vậy. Học Bác, chúng ta ghi nhớ tình cảm chung yêu của Bác. Thì thời gian của chúng ta rất ít, không có nhiều. Chúng ta còn phải tiếp tục các cái chương trình khác. Nên tôi xin tạm dừng ở đây và một lần nữa xin chúc mừng tất cả các thầy, các cô và các em, nhất là chúc mừng phụ nữ Việt Nam nhân ngày 20 tháng 10. Xin trân trọng cảm ơn.